chào quý vị khán giả đã quay trở lại với kênh du lịch Hà Giang TV. Vâng, đêm nay là đêm 30 Tết 2024. Tôi đang có mặt tại sân Kiều Đài của thành phố Hà Giang. Và hôm nay có những cái chương trình để diễn ra ở đây, tôi sẽ quay lại cho mọi người xem nhé. Vâng ạ, đêm nay là đêm 30 Tết của năm 2023, bước sang năm 2024. Mọi du khách đã đổ về với thành phố Hà Giang rất chi là đông ạ. Vâng ạ, bây giờ là khoảnh khắc đón chờ giao thừa của năm 2023 sang 2024. Vâng, rất nhiều người đã đổ về với quảng trường 26 tháng 3 để đón chờ những cái khoảnh khắc bắn pháo hoa của thành phố Hà Giang ạ. Vâng, mọi người cũng đưa con cháu ra đón lễ giao thừa tại quảng trường 26 tháng 3. Cũng rất chi là vui ạ. Vâng, bây giờ cũng là 22 giờ 30 rồi. Mọi quý khách cũng đến với Hà Giang, đang nôn nức chờ một màn pháo hoa trình diễn thật là lung linh bầu trời Hà Giang ạ.
tiếng này đi, tôi đi bạn. Không có đâu là nó lại thổi trong là mất đấy. Sau từ sau. Vâng ạ, bây giờ chỉ còn lại 15 phút nữa thôi ạ. 15 phút nữa sẽ đến khoảnh khắc giao thừa đêm 30 Tết của thành phố Hà Giang. Vâng, quý vị các bạn đón xem nhá. Vâng, kính thưa quý vị và các bạn, là bây giờ cũng đã sắp sửa đến thời khắc giao thừa của thành phố Hà Giang. Mọi người cũng đã tập trung tại cầu Yên mới rất chi là đông rồi ạ. Vâng, chỉ còn một ít phút nữa thôi là đếm ngược rồi ạ. Vâng, cũng chỉ còn những giây phút cuối cùng của năm 2023 được tính bằng phút nữa thôi ạ. Sẽ đến năm 2024 rồi ạ. Vâng, bây giờ chỉ là thời gian đếm ngược nữa thôi quý vị và các bạn ơi. Vâng, tôi đứng nơi đây cũng đã xuất hiện những nơi bắn pháo hoa tầm thấp rồi ạ. Chỉ một chút nữa thôi thành phố Hà Giang của chúng tôi sẽ bắn pháo hoa tầm cao rồi quý vị các bạn ơi. 5 4 3 2 1 bắt đầu. Em chưa quý vị ơi, đến với Hà Giang đi. Vâng, một năm mới, kênh du lịch Hà Giang TV xin chúc quý vị và các bạn một năm mới an khang thịnh vượng. Chúc quý vị một năm mới sức khỏe dồi dào, làm ăn phát đạt ạ.
Vâng, thế là như chúng ta đã được ngắm những dàn pháo hoa cực đẹp của thành phố Hà Giang. Vâng, video này tôi xin kết thúc tại đây. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong một video tiếp theo của kênh Du lịch Hà Giang TV. Thân ái chào mọi người.